tôi rất bận công việc. Không có việc gì thì đừng liên lạc, đến thời gian tôi sẽ liên hệ người, thông báo cho cô làm thủ tục ly hôn. Đây là tiền sinh hoạt của cô. The film was translated and narrated by M Media. Ba, con kết hôn rồi. Sau này ba không cần lo lắng con, không có ai chăm sóc nữa. Lệ Vân Trì. 2 năm sau. Hôm nay, khách hàng lớn nào vậy? Đáng để cô tốn công trang điểm thế này. Tôi đâu có như cô, người đã kết hôn rồi, mà có thể kê cao gối ngủ. Khách hàng hôm nay chính là ông trùm Giang Thành của chúng ta đó. Tôi phải cố gắng hơn mới được. Đúng rồi, cô và chồng cô thật sự 2 năm không liên lạc rồi sao? Kệ hắn, không chừng bây giờ cỏ mọc xanh mộ rồi ấy chứ, đã cao 7 thước rồi. Đùa thôi. Nếu chồng cô mà biết bây giờ cô xinh đẹp như vậy, chắc chắn sẽ chạy đau chân về nhà đấy. Người này trông quen quá. Lệ tổng, chào ngài, tôi là đại diện văn phòng luật sư Cẩn Tư, đến để phụ trách liên hệ với ngài. Đây chẳng phải là cái người chồng hờ Lệ Vân Trì của tôi sao? Anh ta lại là người giàu nhất Giang Thành. Đây là tài liệu cơ bản của vụ án. Cái giọng điệu này của anh ta thật sự là không thay đổi chút nào. Biến mất khỏi thế gian 2 năm, tôi còn tưởng anh ta mất mạng rồi chứ. Không ngờ tôi còn chưa phải làm quả phụ. Nhưng hình như anh ta không nhận ra tôi. The film was translated and narrated by M Media. Người phụ nữ này trông quen quá. Dừng xe. Vâng. Lên xe đi. Anh ta đây là nhận ra tôi rồi sao? Lên xe rồi sao không nói gì hết vậy? Cũng phải, hai vợ chồng 2 năm không gặp, đột nhiên gặp lại cũng hơi ngại. Có phải tôi nên làm dịu quan hệ hai bên không? Anh yêu. Gì vậy? Tô Cẩn Nhu, tôi và Hân Duyệt sắp kết hôn rồi. Thế nào? Đến xem chúng tôi tổ chức một đám cưới thật lớn nhé, để cô mở mang tầm mắt. Tôi không đi đâu. Sao? Chẳng lẽ cô nhiều năm như vậy không ai cần, mất mặt không dám đến sao? Nói đùa gì vậy? Tôi đã kết hôn rồi. Anh yêu, giúp em với. Em nói gì? Anh học theo em nha. Vợ ơi, ai gọi điện cho em đấy? Chẳng lẽ là cái tên cặn bã đã từng qua lại với em trước đây? Triệu Thần, tại sao tôi phải làm như vậy? Xin anh đó mà, giúp em đi mà. Bạn trai cũ. Cô dám hôn tôi? Xin anh đó mà. Anh không nói gì, em hôn nữa đấy. Em yêu, em đang nói chuyện điện thoại với ai đấy? Có phải là cái người đàn ông tồi tệ đã qua lại trước đây không? Anh hòa nhập một chút đi, có cảm xúc vào được không? Giống như này này.
Alo, nghe cho kỹ đây. Thằng nhãi danh kia mà còn dám gọi điện đến nữa, tao sẽ đánh chân mày. Mày mà còn gọi điện đến nữa, tao sẽ không tha cho mày đâu. Alo, nghe rõ chưa? Chồng tôi bảo anh đừng gọi điện đến nữa. Đến rồi. Anh yêu, không về nhà với em sao? Cô đang mời tôi ở lại sao? Tuy là vợ chồng rồi, nhưng vẫn chưa ngủ chung giường. Chủ động như vậy, có phải không tốt không? Tôi biết tâm tư của cô mà, nhưng tôi đã kết hôn rồi. Có lẽ sau khi tôi ly hôn sẽ có hứng thú với cô đấy. Trợ lý Lâm, đóng cửa sổ lại, được. Hóa ra anh ta căn bản không nhận ra tôi, xem tôi như người muốn cùng anh ta qua đêm. Tiêu rồi, điện thoại cá nhân của tôi rớt trên xe anh ta rồi. Điện thoại cá nhân. Alo, cái đó, điện thoại của tôi rớt trên xe anh rồi. Có thể làm phiền anh mang trả lại cho tôi được không? Tôi đã nói rồi, tôi sẽ không ngoại tình. Điện thoại tôi sẽ hẹn cô vào ban ngày để trả lại cho cô. Bản thỏa thuận ly hôn. Không được. Lệ Chi Tân, ba của Lệ Vân Trì. Ta không đồng ý con ly hôn với Cẩn Nhu. Con xuất ngoại 2 năm. Con bé đã đợi con 2 năm. Con vừa về đã ly hôn. Như vậy sao được? Chuyện này con và cô ấy đã nói trước rồi. Con đã có người phụ nữ mà mình để ý rồi. Con bỏ lỡ Cẩn Nhu, một người phụ nữ tốt như vậy, con sẽ hối hận đó. Con sẽ không hối hận. Cuộc hôn nhân này, con nhất định phải ly hôn. Con. Tôi còn tưởng ai cơ chứ. Hóa ra là chị sao? Đi dạo phố cũng không có ai đi cùng hả? Thật đáng thương. Tô Cẩn Nhu. Ăn mặc lẳng lơ như thế này, cho ai xem thế? Chẳng phải cũng là bà cô già, không ai cần thôi sao? Trông vừa nghèo vừa già. Chồng, anh nói có đúng không? Tôi không giống như một số người nhặt được đồ bỏ đi của người khác mà còn đắc ý. Với lại tôi đã kết hôn từ 2 năm trước rồi. Cô kết hôn rồi thì sao? Chắc là lấy phải cái loại đầu đường xó chợ ấy nhỉ? Không giống như Triệu Thuần nhà tôi, bây giờ đang là quản lý cấp cao ở công ty con của tập đoàn Lệ Thị đấy. Chắc chị hối hận lắm nhỉ? Anh ấy sao? Đương nhiên rồi. Chồng tôi sao được với anh ta? Dù sao thì chồng tôi không phải là kẻ ăn bám, chỉ là người giàu nhất Giang Thành mà thôi. Nực cười. Chồng cô là người giàu nhất Giang Thành. Cô có biết người đó là ai không? Người giàu nhất Giang Thành thật sự là Lệ Vân Trì, tổng giám đốc Lệ. Không biết cái loại chồng vô dụng của cô lấy đâu ra mà dám so sánh với anh ấy. Chồng ơi, bạn trai cũ đó giúp em một tay đi mà.
Chị nè, tổng giám đốc Lệ cũng là người mà chị có thể tùy tiện quyến rũ sao? Đúng đấy. Còn lần trước, cái gã đàn ông nghe điện thoại ấy, nghe giọng đã thấy yếu sinh lý rồi. Cô xinh đẹp thế này, đừng vì tôi mà tùy tiện tìm một tên côn đồ không ra gì. Tổng giám đốc Lệ, chắc anh còn nhớ tôi chứ? Tôi là quản lý của Quân Duyệt, thuộc tập đoàn Lệ Thị. Tiệc thường niên năm ngoái tôi còn gặp anh rồi đấy. Tổng giám đốc Lệ, chị tôi đây. Đúng là không biết trời cao đất dày, lại còn ít hiểu biết, mà dám đụng chạm đến anh. Bây giờ tôi sẽ thay anh dạy dỗ cô ta. Tổng giám đốc Lệ, sa thải anh ta đi, cấm tất cả các doanh nghiệp thuộc tập đoàn Lệ Thị tuyển dụng anh ta. Vâng. Lệ tổng, tại sao lại như vậy? Tôi sai rồi, xin ngài tha cho tôi. Không, ông xã. Lệ tổng, lẽ nào anh, hai người thật sự là vợ chồng? Phải, không phải. Cứ chờ đấy, tôi sẽ không tha cho cô đâu. Ông xã. Luật sư Tô, cô gấp gáp muốn gả cho tôi như vậy sao? Có lẽ vậy. Nhưng mà Lệ tổng, tôi đã từng gặp vợ của anh, Tô Cẩn Nhu. Cô ấy xinh đẹp như tôi, dịu dàng, là một người phụ nữ tốt. Thật sao? Nhưng tôi đoán Tô Cẩn Nhu chắc chắn không thú vị bằng luật sư Tô. Nhưng mà tôi đã kết hôn rồi. Lệ tổng, còn muốn ly hôn sao? Lệ tổng, công ty có việc gấp cần ngài về xử lý. Luật sư Tô, ngay cả việc cô bị làm khó dễ cũng không có người đàn ông nào giúp cô giải vây, giữ lại cũng vô dụng. Tôi không ngại cùng luật sư Tô và cả vụ kiện ly hôn của mình cùng nhau giải quyết luôn đâu. Cái người này thật là, đến cả lời người khác nói cũng không nghe hết. Vân Trì, cuối tuần này là tiệc đính hôn của ba và mẹ kế con. Bà nghĩ trước tiệc đính hôn sắp xếp cho con gặp mặt mẹ kế. Không cần thiết đâu, đây là việc riêng của ba. Được, bà biết con bận, nhưng mà đến lúc đó tiệc đính hôn con nhất định phải đến đấy nhé. Vâng. Ngày tiệc đính hôn, Tần Lộ Vân, vị hôn thê của Lệ Trì Tân. Dì Tân, dì mặc váy cưới thật đẹp. Váy cưới này là do lão Lệ đặt, còn đặt cho con một bộ nữa. Nào, mau thử đi. Sau tiệc đính hôn, lão Lệ định tổ chức bù hôn lễ cho con và Vân Trì đấy. Đẹp quá đi. Thôi sao cũng được, thử xem sao. Dì Tân, cô là mẹ kế của tôi sao? Cái gì? Không, anh làm gì vậy? Giải thích? Giải thích cái gì mà giải thích? Cô nói cô đã kết hôn rồi.
Sao lại là người của Lệ gia? Có vấn đề gì sao? Cô biết rõ thân phận của tôi, còn dám đến trêu chọc tôi. Tôi không trêu chọc anh thì trêu chọc ai? Chẳng phải là lẽ đương nhiên sao? Được, đã thích sự kích thích thì cứ thực hiện đến cùng đi. Bên kia, lễ đính hôn sắp bắt đầu rồi. Ba anh đính hôn, anh không đi sao? Thiếu mất nhân vật chính thì lễ đính hôn này chẳng phải kết thúc rồi sao? The film was translated Thay quần áo đi. and narrated by M Media. Lệ tổng, sao ngài lại ở đây? Chủ tịch bảo tôi tìm ngài đã lâu rồi đấy. Sao anh lại đến đây? Lễ đính hôn kết thúc hoàn hảo rồi. Chủ tịch bảo tôi mang hành lý của phu nhân đến trước. Lễ đính hôn đã kết thúc hoàn hảo. Vâng. Luật sư Tô ở đây. Cái đó, cô đánh rơi túi rồi. Tôi mang trả lại cho cô đây. Cảm ơn. Tô Cẩn Nhu. Chứng minh thư của vợ tôi sao lại ở chỗ cô? Lệ tổng và phu nhân ly hôn, không cần giấy tờ sao? Sao? Chẳng lẽ Lệ tổng hối hận, không muốn ly hôn nữa? Tôi đối với cái người vợ chỉ gặp có một lần kia căn bản không có bất kỳ ấn tượng gì. Sao có thể hối hận được? Hay cho một câu không hối hận. Mới có 2 năm đã bị anh ta vứt lên 9 tầng mây rồi, còn luôn miệng nói là hứng thú với tôi. Luật sư Tô, tại sao lại gả cho bố tôi? Bố anh? Vợ mình mà anh không nhận ra, còn nhận nhầm tôi thành mẹ kế của anh. Chồng biến thành con chồng, coi như là tôi lời. Nói đi, rốt cuộc cô có mục đích gì? Đương nhiên là thích Lệ tổng anh rồi. Tiếc là anh kết hôn rồi. Tôi chỉ có thể dùng hạ sách này thôi. Dù sao, cần quan được ban lộc, làm vậy mới được lợi chứ. Sao? Cảm thấy tôi không thật sự dám hôn anh sao? Cô không sợ bị đuổi khỏi Lệ gia sao? Anh có bản lĩnh thì đi mách bố anh đi, xem ông ấy thương anh The film was hay là thương tôi hơn. translated and narrated by M Media. Phải rồi, Lệ tổng cũng đâu phải học sinh tiểu học nữa. Cái chuyện đi mách phụ huynh này chắc là không làm được đâu nhỉ. Được, rất tốt. Cẩn Nhu, sáng sớm ra đã gọi con đến ăn sáng cùng. Có phải là lỡ việc đi làm của con không? Không có thưa bố, mấy vụ án con mới nhận gần đây đều là của Lệ thị cả. Coi như con tranh thủ làm việc riêng thôi. Cứ tự nhiên đi, cho dù con không đi làm cũng được, để Vân Trì nuôi con. Đúng rồi, dạo này con và Vân Trì sống với nhau thế nào rồi? Cũng tạm tạm, miễn cưỡng thôi. Vừa hay đến ăn sáng cùng nhau,
Con không đồng ý cuộc hôn nhân này. Người phụ nữ này phải rời khỏi Lệ gia. Sáng sớm ra mà con đã hống hách rồi. Không thích ăn thì cút đi làm. Ai thèm nhìn cái mặt thối của con. Vì cái người phụ nữ này mà ba bắt con cút. Con muốn chọc tức ba có phải không? Gan của cô cũng lớn đấy. Cứ chờ đấy. Thằng nhóc thối tha này. Cẩn Nhu, đừng chấp nó làm gì. Nó có phúc mà không biết hưởng đấy. Dạ, đúng rồi. Con đó, chuyển đến nhà ở đi. Cùng Vân Trì bồi dưỡng tình cảm. Lâu dần nó sẽ phát hiện ra những điều tốt đẹp ở con. Con chuyển đến. Không đâu ba, con vẫn là. Ba đừng kích động. Con chuyển. Hôm nay con sẽ chuyển. Vậy lập tức bảo trợ lý đi chuyển nhà cho con. Ba ơi, ba dọa con đứng tìm đấy. Chị gái, chị vậy mà cũng đến mấy chỗ như này để tiêu tiền cơ đấy. Em quên mất, chị bây giờ gả cho đồng sự trưởng Lệ rồi. Chút tiền này đương nhiên là có rồi. Chị, ba mà biết chị vì tiền tìm một ông già để kết hôn, ông ấy sẽ nghĩ gì? Khó trách Lệ tổng vì chị mà khai trừ tôi. Hóa ra cô đi làm mẹ kế cho người ta rồi. Lúc đầu tôi đúng là mù mắt, vậy mà không nhìn ra cô là loại đàn bà như vậy. Các người ăn nói vớ vẩn gì đó. Triệu Thuần, đến cả anh cũng dám nói ra những lời này. Tô Cẩn Nhu, cô cuống lên rồi sao? Mọi người đến xem này. Cái người phụ nữ này để có thể trèo cao vào nhà giàu, không tiếc gả cho ông già để làm mẹ kế cho người khác. Cô ta còn cậy thế bắt nạt người. Nhất quyết bảo chủ tịch hội đồng quản trị sa thải bạn trai của tôi. Người phụ nữ này vì tiền chuyện gì cũng dám làm. Thật quá độc ác. Cái loại vừa hám tiền lại vừa phù phiếm này đúng là làm bại hoại phong tục xã hội. Quay lại, đăng lên mạng, để cho cô ta sau này không dám ra đường gặp ai. Đừng quay nữa. Tô Hân Duyệt, tôi miễn phí phổ cập pháp luật cho cô một chút. Tung tin đồn nhảm, vu khống người khác, gây tổn hại đến danh dự của người khác là phải chịu trách nhiệm trước pháp luật đấy. Chột dạ rồi sao? Đây chính là Lệ tổng chính miệng nói với tôi đấy. Tốt lắm Lệ Vân Trì, anh hại tôi thảm rồi. The film was translated and narrated by M. Ai dám làm loạn trên địa bàn Lệ gia? Là Lệ tổng. Lệ tổng, cái loại phụ nữ tham vàng bỏ ngãi này tuyệt đối không thể để ở lại Lệ gia được. Đúng vậy đó, chủ tịch lớn tuổi rồi, bị con hồ ly tinh này mê hoặc rồi. Ngài tuyệt đối không thể mắc lừa đâu. Đủ rồi. Chồng tôi rõ ràng là anh ấy. Sao có thể? Rõ ràng Lệ tổng nói. Sau này tôi không muốn nhìn thấy hai người họ nữa. Tất cả video đã quay hôm nay, ảnh đã chụp, chỉ cần có một tấm lọt ra ngoài, Lệ Vân chỉ tôi nhất định truy cứu đến cùng. Lệ tổng, tôi sai rồi, tôi không dám nữa đâu. Đúng đó, Lệ tổng tha cho tôi. Tha cho tôi đi mà, tôi có làm gì đâu chứ. Xem cái gì mà xem, giải tán hết đi. Đi. Chồng hôm nay có chút đẹp trai đó nha. Tôi chỉ là vì thể diện của ba tôi thôi, cô đừng có được nước làm tới.
tức quá rồi. Lệ Vân Chỉ, anh là heo hả? Văn phòng luật sư. Lệ tổng, sao anh lại đến văn phòng luật sư? Lệ thị muốn bàn về một trang trại rượu tiếp theo, cần đến trang trại rượu và soạn thảo hợp đồng. Lệ tổng, để tôi đi cùng anh nhé. Tôi thấy luật sư tôi không tệ. Luật sư tôi đi cùng tôi đi. Lại là tôi. Đi thôi. Chủ trang trại rượu Lý Gia. Lệ tổng đích thân đến thăm, đón tiếp không chu đáo. Rượu đã chuẩn bị sẵn cho ngài rồi. Mời. Đây là rượu nho đã được trang trại rượu của chúng tôi The film ủ was kỹ lưỡng. translated and narrated by M Media. Hương vị đậm đà, có sức lan tỏa. Không tệ. Vẫn là Lệ tổng hiểu biết. Xem ra trợ lý của Lệ tổng tiểu lượng không tốt lắm. Ở bên cạnh Lệ tổng không uống rượu sao được. Lý lão bạn hiểu lầm rồi, tôi không phải là trợ lý của Lệ tổng. Tiểu lượng kém đúng là khuyết điểm của tôi, nhưng năng lực chuyên môn và thái độ làm việc mới là quan trọng nhất. Rốt cuộc người phụ nữ này là ai? Lại dám ở trước mặt Lệ tổng ăn nói như vậy. Tối nay nhất định phải cho cô ta một bài học. Lệ tổng, tối nay chúng ta cứ ở lại trang viên rượu đi, qua đêm tạm bợ vậy. Tô Cẩn Nhu, cô đang làm gì vậy? Phòng 2808. Ai? Anh muốn làm gì? Lệ tổng đang ở ngay phòng đối diện đấy. Lệ tổng sẽ để ý đến cô sao? Lệ tổng là người đã có vợ rồi. Ngoan ngoãn nghe theo tôi đi. Sau này hợp tác với Lệ thị chắc chắn không thiếu phần của cô đâu. Tôi nói cho anh biết, tôi là luật sư đấy. Dùng bạo lực, bắt ép hoặc là dùng thủ đoạn khác với phụ nữ sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự đấy. Đến lúc đó tôi sẽ nói là cô chủ động quyến rũ tôi. Với gia thế như tôi, người khác chắc chắn sẽ nghĩ là cô muốn trèo cao. Ai còn tin lời ma quỷ của cô nữa. Cưỡng chế sàm sỡ, làm nhục phụ nữ. Loại người như anh chính là cặn bã của xã hội. Đồ đàn bà, dám đánh tôi, đúng là không ăn mềm được. Cứ thích ăn cứng thôi đúng không? The film was translated and narrated by M Media. Tối nay cô không thoát khỏi lòng bàn tay tôi đâu. Lệ tổng, kể từ hôm nay Giang Thành sẽ không còn trang trại rượu Lý Gia nữa. Lệ tổng, cô ta chỉ là một luật sư nhỏ bé, cũng không phải là vợ của anh. Sao anh lại? Người của Lệ Vân Chỉ tôi, ai dám động vào thì biết tay. Lệ tổng ơi, tôi không nên làm như vậy. Xin anh tha cho tôi, tha cho trang trại rượu Lý Gia. Là cô ta quyến rũ tôi. Thật sự là cô ta chủ động. Cô không sao chứ?
Anh làm gì vậy? Đừng làm vậy. Luật sư Tô không phải rất chủ động sao? Ngay cả loại người như ông chủ Lý cũng có thể lọt vào mắt xanh, vậy tại sao tôi lại không được? Anh còn tin lời ma quỷ của hắn ta? Anh điên rồi. Chẳng lẽ là tôi chơi hơi quá rồi sao? Người đàn ông này sao đột nhiên lại nổi hứng thế này? Rõ ràng mấy ngày trước còn ghét tôi lắm mà. Đây không phải là điều cô muốn sao? Tại sao không ly hôn? Cái tên Lệ Vân Chỉ này đúng là thần kinh. Cái loại đàn bà vong ân bội nghĩa này, ngủ với tôi xong là muốn chạy, bây giờ còn muốn điên ổn, làm mẹ kế của tôi. Đừng hòng. Lệ tổng, chúng ta chỉ cần để chủ tịch ly hôn với luật sư Tô là được chứ gì. Không cần phải tức giận. Chủ tịch coi trọng anh, chắc chắn sẽ nghe anh nói vài câu thôi. Lệ tổng đã sớm nghĩ đến rồi. Là tôi nhiều lời rồi. Chuẩn bị sẵn thỏa thuận ly hôn, gửi cho Tô Cẩn Nhu. Từ từ, sao cô lại ở đây? Vừa hay bên này có một vụ án, tiện đường đến thăm mọi người. Tôi cũng chưa ăn sáng, có làm một chút, ăn cùng với Lệ tổng. Bữa sáng tôi làm lại dâng cho người khác. Bữa sáng người khác làm, anh lại ăn ngon lành. Đồ cha nam. Lệ tổng, bữa sáng người ta làm ngon không? Hơi khô. Tôi đi lấy cho anh chút gì đó uống. Tối hôm qua, không cần cảm ơn, anh đã hôn rồi. Sàm sỡ còn làm bộ. Ly hôn hoặc bị ly hôn, cô chọn đi. Lệ tổng, anh không phải cho rằng tôi là mẹ kế của anh đấy chứ? Nếu anh có ý đồ gì với tôi? Không hay đâu. Cô nghĩ bố tôi để ý đến cô chắc. Hơn nữa, bây giờ tôi càng hy vọng ông ta ly hôn với cô. Nếu cô nói với ông ta ý đồ của tôi với cô, vậy thì càng tốt, tôi cũng đỡ phải mất công. Anh không sợ vợ anh buồn sao? Dù sao thì hai người cũng coi như là vợ chồng 2 năm rồi. Lúc cô quyến rũ tôi, sao không nghĩ đến tôi đã là vợ anh rồi? Tính là cái kiểu quyến rũ gì chứ? Cái đó chắc là, có lẽ đại khái cũng không gọi là quyến rũ nhỉ. Cùng lắm thì tính là chơi đùa thôi. Lệ tổng, Cẩn Nhu sao lại nằm trên đất thế kia? Cái đó tôi bị rơi đồ, tôi tìm đồ một chút. Vậy thì luật sư Tô cứ từ từ tìm, tôi có việc đi trước đây. Cái tên này thật là thâm độc đến tận cùng, chẳng chịu thiệt một chút nào. Cẩn Nhu, cô và Lệ tổng đã xảy ra chuyện gì sao? Hôm qua cái ông Lý kia, vậy mà lại muốn sàm sỡ tôi. Lệ tổng đã giúp tôi dạy dỗ ông ta một chút. Cẩn Nhu, cô đã là người kết hôn rồi. Mặc dù cô và chồng không có tình cảm, nhưng bắt cá hai tay cũng không hay đâu. Từ từ, Lệ Vân Chỉ cũng là người đã kết hôn rồi. Vậy thì đây chính là bản lĩnh của riêng tôi, không cần cô quản. Nhưng mà nếu như cô muốn cùng tôi tranh giành đàn ông, vậy thì sau này chúng ta không còn là bạn bè nữa. Nhưng mà người cô cướp là chồng của tôi đó. Đồ của Tô Cẩn Nhu tôi có thể cho, nhưng không thể bị cướp.
Luật sư Tô, có bill kiện của cô. Cảm ơn. Đơn ly hôn. Tức quá đi mất thôi. Cái tên Lệ Vân Chỉ này đúng là chỉ mong ly hôn với tôi thôi. Đến vợ mình cũng không nhận ra. Cha năm, muốn ly hôn cũng phải là tôi đề nghị trước mới đúng. Luật sư Tô, sao lại giận dữ như vậy? Có phải là vụ án gì rất khó khăn không? Đúng vậy, rõ ràng Lệ Vân Trì còn không biết tôi chính là vợ anh ta. Tôi phải giận dữ vì cái gì chứ? Chẳng lẽ tôi thật sự thích anh ta? Không thể nào. Tuyệt đối không thể nào. Bố anh nói tìm tôi có việc. Sao không thấy ông ấy đâu? Cái này không phải cho anh. Đơn thỏa thuận ly hôn. Nghĩ kỹ rồi. Chịu ly hôn rồi sao? Lệ Tổng, tôi có thể phỏng vấn anh một chút được không? Rốt cuộc là tại sao anh cứ nhất định phải ly hôn với vợ mình? Mặc dù nói là hai người không thân, nhưng mà hai người có thể thử ở cùng nhau một thời gian. Biết đâu, anh sẽ rất thích cô ấy đấy. Có phải cô ấy ở trước mặt cô nói gì đó rồi không? Hay là cô ấy tham lam vị trí Lệ phu nhân, không chịu ly hôn, nên nhờ cô đến thuyết phục? Cái loại phụ nữ tham lam hư vinh này tôi sẽ không thích đâu. Chẳng phải anh cũng nói tôi là một người phụ nữ tham lam hư vinh sao? Vậy anh còn níu kéo với tôi làm gì? Cô với Tô Cẩn Nhu có thể giống nhau sao? Hơn nữa, tôi không phải loại đàn ông vô trách nhiệm. Vậy anh đúng là có trách nhiệm thật đấy. Rõ ràng là không hề hiểu tôi, đã nói tôi tham lam hư vinh. Thật đáng ghét. Đáng đời anh không có vợ. Đến rồi đây, vừa mới nói muốn tìm con. Đi theo ta đến thư phòng một chuyến, có chuyện muốn thương lượng với con. Được. Tiếp tục giả vờ đi. Tôi không tin cô có thể bình tĩnh như không có chuyện gì mà tiếp tục làm cái vai mẹ kế này đấy. Bố muốn nói gì với con? Là như vậy, lần trước tiệc đính hôn, bố không mời nhiều khách lắm. Vân Trì cũng không đến. Dì Tân của con cảm thấy Vân Trì không thích dì ấy lắm, nên vẫn chưa chuyển vào ở. Bố định tổ chức một buổi tiệc, chính thức giới thiệu dì ấy và con cho mọi người biết. Con thấy thế nào? Chuyện này đương nhiên là không vấn đề gì rồi. Vậy thì thân phận vợ Lệ Vân Trì của tôi chẳng phải sẽ hoàn toàn bị phơi bày sao? Dì Tân, dì là đang... Đừng để Vân Trì nghe thấy đấy. Dì và lão Lệ chuẩn bị cho nó một chút bất ngờ. Dì đi bày trí phòng một lát, đừng để nó phát hiện ra là vậy. Yên tâm đi, anh ấy chắc đang ngủ rồi. Dì cứ yên tâm đi làm đi. Lộ Vân, nhất định phải giữ bí mật giúp dì đó. Chưa ngủ hả? Uống miếng nước đi. Anh đi đâu đấy? Tìm bố tôi. Không được đi. Yên tâm, không phải đi bảo chuyện ly hôn của các người. Vậy cũng không được đi. Trong thư phòng có gì? Không có gì cả. Vụng về. Cố dùng sức một chút là nhét vào được thôi. Bố tôi dẫn phụ nữ về rồi. Cô cứ ở dưới lầu mà canh chừng, còn giúp ông ấy che đậy. Anh nghĩ nhiều rồi. Sao có thể chứ? Bố anh không có ở trong thư phòng. Em qua bên này, chúng ta đổi chỗ cho nhau. Cái này mà cô nói không có. Xong rồi. Mấy người lấy mạng tôi đi. Muốn tôi giữ bí mật, mấy người cũng nhỏ tiếng thôi chứ. Anh cứ coi như không nghe thấy gì đi. Chuyện không phải như anh nghĩ đâu. Anh thông cảm cho bố anh đi. Cái này mà cô cũng thông cảm được. Được chứ? Cái này có gì mà không thông cảm được?
Đầu óc cô có vấn đề sao? Cô thích tiền đến vậy sao? Thích cái vị trí Lệ Đồng sự trưởng phu nhân gì cơ? Cái đầu của người đàn ông này đúng là lớn thật. Nói chuyện. Lệ Tổng, dù sao hôm nay anh vào trong đó chắc chắn là không được rồi, nhưng mà chuyện này tôi có thể giải thích với anh. Vậy nên cô còn không nói chuyện ly hôn với bố tôi sao? Cái gì thế này? Chuyện này ngay từ đầu đều là do tự anh hiểu lầm thôi. Tôi hiểu lầm. Lệ Vân Trì, anh bị ngốc sao? Tôi căn bản không phải là mẹ kế của anh. Lộ Vân, em nghe này. Dưới lầu có tiếng gì thế? Tần Nhu đang ở dưới đó. Nhanh lên đi. Cái này làm còn khá phức tạp. Cái này anh giúp em ấn vào đi. Ấn vào. Sớm biết vậy đã bảo trợ lý đến làm rồi. Thằng con lớn như vậy rồi, sao mà chơi cái thứ này? Bây giờ giới trẻ thích cái này lắm. Hơn nữa, để trợ lý làm quá thiếu thành ý. Em muốn để Vân Trì thấy được tâm ý của em. Được. Nào, anh làm xong cái này rồi, chúng ta đổi chỗ cho nhau. Sao thế? Sao tim tôi cứ đập loạn xạ thế này? Không lẽ dễ dàng như vậy? Trúng kế Mỹ Nam của anh ta rồi. Tôi tận mắt nhìn thấy. Sao có thể hiểu lầm được? Cô vì cái vị trí này đúng là nhẫn nhịn thật. Đã như vậy thì tôi giúp cô hỏi bố tôi xem sao. Rốt cuộc là coi cô ra cái gì? Lạ thật. Tôi vừa mới nghe thấy. Ở đây có tiếng mà. Ly hôn đi. Đó là lựa chọn duy nhất của cô. Tôi đã nói là anh hiểu lầm rồi mà. Sao anh lại không chịu nghe người ta giải thích vậy? Thật là vô lý. Nghe nói hôm nay Lệ Đồng sự trưởng muốn giới thiệu Lệ Đồng sự trưởng phu nhân đấy. Còn có cả Lệ phu nhân trong truyền thuyết hôm nay cũng sẽ đến tham dự. Yên là vợ của Lệ Vân Trì. Tôi thật sự muốn gặp mặt cô ấy. Vị Lệ phu nhân này kết hôn với Lệ Tổng đã 2 năm mà không một ai thấy mặt mũi ra sao. Nghe nói là rất thần bí. Nghe nói cái vị Lệ Tổng này hoàn toàn không coi trọng cái danh Lệ phu nhân của cô ta, nên mới luôn không lộ diện đó. Thật sao? Đương nhiên rồi. Cô là ai? Sao cô biết? Tôi. Kiều Na, bạn thân của La Tư Tư. Nana, sao mà bất cẩn thế? Rượu đổ hết lên người ta rồi kìa. Người ta đâu có cố ý. Tô tiểu thư sẽ không để bụng chứ? Nói cô không cố ý, ai tin? Cố ý thì sao nào? Cô là cái thá gì? Cũng dám tranh giành đàn ông với Tư Tư, thứ rác rưởi như cô. Còn muốn quyến rũ Lệ Tổng, thật không biết xấu hổ. Cho cô một cơ hội xin lỗi. Xin lỗi loại đàn bà như cô. Nực cười, hôm nay cô nên quỳ xuống xin lỗi Tư Tư đi. Sau đó thì cút xéo khỏi đây. Mấy cái loại yến hội cao cấp này không phải loại dơ bẩn như cô cũng có thể đến đâu. Tôi đã cho cô cơ hội rồi. Sao, cô còn muốn động tay động chân với tôi? Yên tâm, luật sư Tô là luật sư, sẽ không động tay đâu. Như luật sư tôi đây này, người rộng lượng như vậy, bẩn có một cái váy thôi mà. Cô sẽ không để bụng đâu nhỉ? Đúng không? Đối với tôi, cô còn non lắm. Tôi không cố ý. Hai vị sẽ không để bụng chứ? Cô, ai tin cô không cố ý? Đúng đó, tôi liều với cô. Sao? Cô còn muốn đánh tôi sao?
Luật sư La là luật sư, luôn luôn rộng lượng. Bẩn có một cái váy thôi, cô sẽ không để bụng đâu, đúng không cô? Sao? Hôm nay là yến hội của Lệ gia, các người còn làm loạn nữa, không sợ người ta đuổi ra ngoài sao? Cô biết đấy, dù sao thì bọn họ không thể đuổi tôi đi được đâu. Các người đang làm gì đấy? Sao anh lại vào đây? Cô ở Lệ gia tôi làm loạn ở yến hội. Cô nói xem, cô dựa vào bố tôi hay là dựa vào tôi? Nếu không phải do cái đống đào hoa anh gây ra, tôi còn lâu mới gặp tai ương đó. Tôi dựa vào anh cái gì? Chẳng phải trong lòng anh coi thường tôi lắm sao? Trước kia thì có một chút, nhưng tôi đã nói rồi, tôi là một người đàn ông có trách nhiệm. Chúng ta đã như vậy rồi, tôi sẽ cưới cô. Anh bị bệnh sao? Không thích tôi thì cưới tôi làm gì? Tôi và anh không có gì, với bố anh lại càng không có gì. Ai nói tôi không thích cô? Đến giờ anh còn chưa biết tên tôi, đúng không? Anh thích tôi ở điểm nào? Thích là thích, liên quan gì đến tên? Được, cô tên gì? Tôi tên Tô Cẩn. Lệ tổng, chủ tịch tìm anh có việc gấp. Biết rồi. Được, tôi nhớ tên cô rồi. Tô Cẩn, chuyện của chúng ta để lát nữa tôi nói rõ với cô. Tôi đã gửi thỏa thuận ly hôn cho Tô Cẩn Nhu rồi, đã gửi cho người phụ nữ ham hư vinh đó rồi. Này, mỗi lần anh nghe người khác nói chuyện có phải là nghe chỉ được một nửa không vậy? Anh nghe có biết nghe trọng điểm không? Còn thích nói tôi ham hư vinh. Sống thế này không sống nổi nữa, ly thì ly, ly ngay bây giờ. Lệ Vân Trì, anh đúng là đồ tự đại, đáng đời anh không có vợ. Ly hôn phải không? Ly thì ly. Nói tôi ham hư vinh, còn luôn miệng nói thích tôi, toàn là lời ngon tiếng ngọt, không thể tha thứ. Lệ tổng, là cô ta. Đây chắc là phòng của Lệ tổng rồi. Anh ấy vẫn chưa về. Tôi nằm trên giường của anh ấy, như vậy tôi có thể một cách hợp tình hợp lý. Cô ta đây là... Cô ta không phải là muốn ra tay với Lệ Vân Trì đó chứ? Tô Cẩn, người phụ nữ này lại đang giở trò gì vậy? Chơi trò lạc mềm buộc chặt. Chiêu trò của cô thật là không ngừng nghỉ mà. Lệ Vân Trì, anh dám ngoại tình trong hôn nhân? Sao lại là cô? Lệ tổng, quần áo tôi bị ướt nên đến thay. Sao cô lại ở đây? Mọi người cứ tiếp tục. Tiếp tục. Lệ tổng, anh đi đâu vậy? Chúng ta... Lệ tổng, chẳng lẽ tôi thật sự không có sức hút bằng Tô Cẩn Nhu sao? Tô Cẩn Nhu, tôi nhất định sẽ không thua cô. Muộn thế này rồi, cô đi đâu vậy? Rời khỏi Lệ gia. Sao? Sao đột nhiên lại muốn đi rồi? Đi ly hôn chứ sao, để cái vị trí này cho người cần nó. Cô dãy dụa lâu như vậy, cuối cùng cũng nghĩ thông suốt muốn ly hôn rồi sao? Anh đừng đi theo tôi nữa, Tô Cẩn. Bây giờ tôi sẽ gọi điện thoại cho Tô Cẩn Nhu, để cô tận tai nghe thấy tôi không thích cô ta, nhất định sẽ ly hôn với cô ta.
Lệ Vân Trì, đồ vương bát đản này. Đổi tên liên hệ thành Vương Bát Đản. Tô Cẩn Nhu, nếu cô vẫn không chịu ký vào thỏa thuận ly hôn, vậy thì ngày mai chúng ta gặp nhau trực tiếp ở cục dân chính. 10 giờ sáng mai, đúng giờ sẽ chờ đón. Mai, tốt nhất cô nên đến đúng giờ. Trợ lý Lâm, trước 9 giờ sáng mai, nhất định phải tìm cho ra giấy đăng ký kết hôn của tôi. Dạ. The film was translated and narrated by M Media. Trợ lý Lâm, tôi bảo anh theo sát bên cạnh thằng nhóc Lệ Vân Trì này là để nó đi vào con đường chính đạo. Anh lại nghĩ đến chuyện giúp nó trộm giấy đăng ký kết hôn từ trong nhà. Chủ tịch, tôi biết sai rồi. Là con bảo cậu ta làm. Ba, cuộc hôn nhân không có tình cảm này đã đến lúc nên kết thúc rồi. Lệ Tổng, cô Tô đã ký đơn ly hôn rồi gửi đến rồi. Chỉ cần ba còn sống một ngày thì đừng hòng ly hôn. Bà đã bảo đặc biệt sắp xếp một bữa tiệc, muốn giới thiệu Cẩn Nhu cho mọi người. Kết quả là nó không xuất hiện. Chắc chắn là bị con chọc tức bỏ đi rồi. Ba, dù ba có xé nát đơn ly hôn đi chăng nữa, con cũng sẽ tìm Tô Cẩn Nhu ký tờ thứ nhất, tờ thứ hai. Giấy đăng ký kết hôn mà ba lấy đi, con cũng có thể làm lại. Ba không ngăn cản được con đâu. Nghịch tử, đồ nghịch tử. Cẩn Nhu, lần trước Vân chỉ nói muốn ly hôn. Ba đoán là giữa các con chắc chắn có hiểu lầm gì đó. Tối nay ba gọi Vân Trì về ăn cơm. Cả nhà chúng ta sẽ giải quyết hiểu lầm này cho ổn thỏa. Ba, Lệ Vân Trì thật sự không có tình cảm với con. Hơn nữa con người anh ấy căn bản là không nghe người khác giải thích. Tình cảm phải từ từ bồi dưỡng chứ. Lệ Vân Trì, anh có bản lĩnh thì đừng về đây. Vân Trì, vừa hay trong bếp còn bát canh chưa bưng ra, con mau vào giúp một tay đi. Mau đi đi. Sao cô lại vụng về thế hả? Tôi không sao. Con nói là không sao, chảy máu rồi kìa. Tôi đưa cô đi băng bó. Tôi dọn ra rồi lại về. Anh ấy hỏi cũng không thèm hỏi một câu. Xem, đúng là một cặp vợ chồng son. Vân chỉ muốn ly hôn. Tôi thấy chỉ là vì chuyện nhỏ mà cãi nhau, kích động quá thôi. Dù sao thì có cặp vợ chồng nào mà không cãi nhau đâu. Tối nay chúng ta hãy để không gian riêng tư cho chúng nó. Đi thôi. Tiêu rồi. Chắc chắn là ba và dì Tân khóa cửa rồi. Sao cô lại về rồi? Chuyện ly hôn giải quyết xong rồi sao? Chắc là sắp xong rồi. Có cần tôi giúp gì không? Không cần. Anh lo cho thân anh là được rồi. Tôi giấy đăng ký kết hôn bị giữ rồi. Thì ra hôm đó anh không xuất hiện là vì lý do này. Lệ Tổng, trong mắt anh, vợ của anh, cô ấy là người như thế nào? Cô ấy chỉ là một người đầy thủ đoạn mà thôi. Nhiều lần không bắt máy của tôi đoán là
Cô ấy biết thân phận của tôi rồi. Không muốn ly hôn. Anh căn bản là chưa từng hỏi ý nghĩ của cô ấy. Có lẽ cô ấy cũng rất muốn ly hôn đó. Cô gấp cái gì? Tô Cẩn Nhu. Chắc là chồng tôi tìm tôi thương lượng chuyện ly hôn. Vương Bát The Đản. film was translated and narrated by M Media. Khi nào muốn ly hôn, lúc nào cũng chiều. Cô xem, cô ta lại cúp máy của tôi rồi. Đây không phải là trốn tránh thì là gì? Anh thôi đi được không? Người ta nói không chừng là không muốn nói chuyện với anh. Anh muốn làm gì? Cô không muốn tôi ly hôn. Đương nhiên là tôi muốn anh ly hôn. Tôi rất vui vì được ly hôn. Lẽ nào Tô Cẩn Nhu tôi còn luyến tiếc chắc? Trong lòng cô ấy quả nhiên có tôi. Tối nay giường là của cô. Ba. Alo, Vân Chỉ này, bây giờ nhìn con và Cẩn Nhu quan hệ hòa thuận, muốn giao giấy kết hôn cho con. Hy vọng trước khi con làm việc gì phải suy nghĩ cho kỹ, đừng hành động theo cảm tính. Con biết rồi, ba. Trợ lý Lâm. Lệ tổng, bảo người đi làm cho xong chuyện ly hôn đi. Vâng. Ba giờ chiều hôm nay gặp ở cục dân chính. Cảm rồi. Khó chịu thật. Cô Tô phải không? Lệ tổng ủy thác tôi đem tất cả tài liệu đều mang đến rồi, chúng ta vào thôi. Cô Tô. Lệ tổng nói, giữa cô và anh ấy tuy không có tình cảm nhưng ít nhất cũng đã tốn 2 năm thời gian. Đây là Lệ tổng bồi thường cho cô. Anh nói với anh ta, tôi không cần sự bố thí của anh ta. Cô Tô, trông cô có vài phần quen mắt. Chúng ta có phải đã gặp nhau ở đâu rồi không? Chưa gặp, không quen. Anh còn đến đây làm gì? Giấy ly hôn làm xong chưa? Xong rồi, chúng ta kết hôn đi. Lệ Vân Trì, hôm đó chúng ta cái gì cũng không xảy ra. Anh không cần cưới tôi, cũng không cần chịu trách nhiệm với tôi biết. Anh biết. Thuận nước đẩy thuyền. Không được sao? Tô Cẩn, dù sao cô cũng không có tình cảm với ba tôi. Tôi cũng đã nói rồi, tôi có tiền. Tôi nghĩ kỹ rồi. Gả cho ba tôi, hình như đúng là vì tôi. Dù sao thì gần gũi cũng dễ dàng hơn. Trước đây sao tôi không phát hiện ra anh tự luyến như vậy? Anh nói xem, cô ấy tại sao lại tức giận? Nghiên cứu chỉ ra rằng người phụ nữ vừa ly hôn có một loại tình cảm luyến tiếc quá khứ, cảm xúc cực kỳ không ổn định. Tôi thấy cô Tô chắc là như vậy đó. Coi cho kỹ vào ảnh trên giấy ly hôn. Còn nữa, lần này anh nghe cho hết mọi chuyện đi. Tên tôi là Tô Cẩn Nhu. Chính là cái cô tham vàng bỏ ngãi, tham luyến tiền tài địa vị, không có chút tình thú nào, lại còn là người vợ trước quỷ kế đa đoan của anh. Cô là Tô Cẩn Nhu. Sao? Lệ tổng không dám tin sao? Tô, luật sư Tô, đây là một sự hiểu lầm mà. Sao cô không nói sớm? Tôi cũng muốn nói sớm lắm chứ. Chỉ là có người luôn coi tôi là người xấu. Tôi còn có thể nói gì đây? Tôi cũng muốn giải thích lắm chứ. Nhưng có người ngay cả thói quen nghe người khác nói hết câu cũng không có, coi tôi là mẹ kế, cũng không nghĩ tới là vợ mình.
Cẩn Nhu, em nghe anh nói. Hôm đó ở lễ đính hôn của ba anh, em mặc váy cưới, anh liền cho rằng, phải, anh cho rằng tôi vì tiền, vì quyền thế của Lệ gia, nên mới quyến rũ ba anh. Ngay từ đầu, trong lòng anh, tôi đã không phải là người tốt rồi. Anh tự cho rằng chưa từng gặp tôi, nhưng vẫn cảm thấy tôi không thể ly hôn với anh. Được thôi, bây giờ tôi tác thành cho anh. Đi đâu? Lệ tiên sinh, Lệ tổng, chúng ta đã ly hôn rồi. Dù sao anh cũng không thích tôi. Như vậy vừa hay, Tô Cẩn Nhu, anh không thích em sao? Dù cho anh hiểu lầm em là mẹ kế của anh cũng vẫn muốn cưới em. Anh đã nói rồi, anh nhất định phải có được em. Sao chỉ có một mình con? Cẩn Nhu đâu? Thằng nghịch tử này, sao lại ly hôn rồi? Hồ đồ quá. Con không biết người luôn. Ở bên cạnh con là Tô Cẩn Nhu, con cứ tưởng là cô ta là. Con sẽ tái hôn với cô ta. Đến cả dỗ con gái cũng không biết. Dỗ thế nào? Chẳng phải con và Cẩn Nhu còn chưa tổ chức hôn lễ sao? Phải, cầu hôn, sau đó chuẩn bị hôn lễ. Sao ta lại sinh ra một đứa con không hiểu lãng mạn như vậy chứ? Tòa nhà văn phòng. Lệ tổng, chúng ta đã ly hôn rồi. Anh còn đến đây làm gì? Tái hôn? Anh đang đùa với tôi sao? Cẩn Nhu, những hiểu lầm trước đây đều là do anh gây ra. Nhưng việc anh dụng tâm tính kế để em gả cho anh là thật lòng, không phải vì cái đêm vốn không có gì kia. Em có thể chấp nhận anh lần nữa không? Một năm sau. Sao lại khóa cửa rồi? Lệ tổng, 9 giờ 1 phút. Ngài đến muộn rồi. Đây là nhà của tôi đến cả nhà mình cũng không về được, còn ra thể thống gì nữa. Lệ tổng, sau lần ly hôn trước, ngài khổ sở theo đuổi phu nhân 1 năm mới làm lành. Bây giờ trong nhà là phu nhân làm chủ, gia quy nghiêm ngặt. Không về nhà trước giờ giới nghiêm, ngài không vào được đâu. Vậy bảo tôi ở đâu? Tiện thể nhắc ngài một câu, tiền của ngài đều do phu nhân quản lý. Phu nhân đã nói, khách sạn Lệ Thị không cho ngài ở. Ngài hiện tại không có chỗ nào để đi. Tôi sẽ giải quyết. Nhưng mà sau này ngài có tiền riêng, nhớ trả lại cho tôi đấy. Lệ tổng về sớm ghê ta. Hôm nay có tiệc xã giao nên về muộn có 1 phút. Chắc không có vấn đề gì lớn đâu nhỉ? Trên đường về, anh đặc biệt đi mua điểm tâm ở tiệm mà vợ yêu thích nhất. Thấy điểm tâm ngon thế này, vợ đại nhân, có thể khoan dung cho anh một chút được không? Lệ Vân Trì, anh thật đáng ghét. Biết rõ dạo này em tăng cân, còn mua điểm tâm cho em. Vợ anh lúc nào cũng xinh đẹp nhất,